Hi mọi người, Trang đã quay trở lại một video swatch son đây. Thì dòng son Biar Glow Lip Tint kỳ này á, là dòng son tin bóng mà hãng mới ra mắt. Trước đó là dòng Lucky Shine Tint nhưng mà Trang không mấy ấn tượng với chất son lắm. Tuy nhiên á, thì dòng Glow Lip Tint kỳ này á, thì khác hẳn luôn nha. Bao bì thiết kế toàn thỏi son á, là một màu trắng kem, nhìn đơn giản mà sang hơn với mã màu in ngay ở trên thân son. Nói chung là bao bì đơn giản như vậy thì lại đúng gu của Trang hơn, nhìn sạch sẽ nữa. Đầu cọ son thì có kích cỡ vừa phải, sẽ dễ apply son. Chất son là dạng gel tint, không quá lỏng hay quá đặc, giống chất son của Romance Juicy Lasting Tint nhưng lỏng hơn một chút xíu. Vì vậy nên là độ lên màu sẽ không quá tốt ngay lần đầu apply, mà sẽ phải cần 2-3 lớp để màu son lên đúng màu nhất nha. Ngoài ra là tùy sắc tố môi của mỗi người thì cũng sẽ ảnh hưởng đến màu son. Nhưng Trang cực kỳ thích finish của son này luôn, căng mọng như là tint filler cho môi á, bóng mà không nhờn dính hay là nặng môi. Cảm giác trên môi rất là dễ chịu luôn và làm mờ vân môi siêu tốt. Vì là dạng son tint bóng á, nên là độ bóng tất nhiên sẽ không được quá bền, chỉ tầm 2-3 tiếng không ăn uống. Nhưng mà lớp stain để lại trên môi á, thì bám siêu tốt luôn. Các màu đậm á, sẽ để lại lớp stain tốt hơn các màu nhạt. Đầu tiên á, là màu 001, thì màu 001 theo Trang á, là một màu nude cam. Tuy ở đây là tông nude nhưng mà sẽ không bị quá bợt nha, và sẽ rất là thích hợp cho những bạn da tông ấm, những bạn á, mà da ngâm một chút xíu nè, hoặc là thích make up theo kiểu nhấn vào mắt á, thì có thể chọn màu son này. Màu son này á, tuy là có ánh cam nhưng mà sẽ không làm xỉn men răng hay là làm tái da đâu nha mọi người. Và cũng có thể dùng như là một màu son MLBB cho các bạn da ngâm nữa. Theo là mình có màu 002. Màu 002 á, khi swatch ra tay á, thì sẽ khá là tương tự với màu 001. Tuy nhiên khi lên môi á, thì mình sẽ thấy ánh hồng rõ rệt hơn một chút xíu. Màu 002 theo Trang á, là một tông hồng cam MLBB, dễ thương, nhẹ nhàng, thích hợp cho các bạn học sinh sinh viên nè, hoặc là những bạn mà thích make up tự nhiên, có thể dùng hàng ngày và hợp với mọi make up look khác nhau ha. Vì màu son này á, là có pha giữa ánh cam và ánh hồng, nên theo Trang á, là sẽ hợp mọi tông da nè, không có kén da quá đâu nha. Tiếp theo là màu 003. Màu này là một tông hồng nha mọi người, và sẽ có một chút xíu ánh tím nhưng mà lại khá là trầm, sẽ không có bị ngã sang hồng tím sến súa đâu. Và màu này thì sẽ hợp với các bạn da tông lạnh hơn. Một màu rất là hay. Thì theo Trang, màu 003 chính là tông MLBB, rất là thích hợp cho những bạn da tông lạnh nha. 시간만 지나가 자신감 가지고 해와 그냥 천천히 들어가야 해 어쩔 때는. Và tiếp theo 004, đây là màu mà Trang nghĩ sẽ bán chạy nhất luôn trong 5 màu á mọi người. Màu này là màu đỏ nâu, có pha một chút xíu ánh cam và một chút xíu đỏ. Vì thế nên là màu này sẽ hợp mọi tông da luôn. Những bạn da ngâm mà đang tìm những cái tông son tin bóng á, mà thiên về đỏ đất á, không có bị kén da hay là làm xỉn da thì có thể tham khảo màu này. Màu này á, lúc mà mình đánh lòng môi á, thì sẽ không rõ ánh nâu đâu, nhưng mà khi mình đánh thêm 2-3 lớp á, thì sắc nâu nó sẽ lên rõ hơn và ra được đúng chuẩn đỏ nâu hơn nha mọi người. Màu này thì Trang rất là thích luôn, đánh lên nó rất là tôn da nè và trắng răng và cũng cực kỳ cá tính nữa. Khi dùng màu này thì mình không cần phải make up quá nhiều. Cuối cùng là màu 005, cũng là một màu dành cho da tông lạnh. Màu này là màu đỏ rượu, nhưng mà tùy sắc tố môi của mỗi người mà khi apply lên trên môi sẽ ánh tím nhiều hơn hay là ánh đỏ nhiều hơn. Lên môi Trang thì em này sẽ kiểu như là màu đỏ hồng á mọi người. Nên là màu 005 sẽ là một sự lựa chọn an toàn, một sự lựa chọn dành cho những bạn đang tìm những cái tông đỏ hồng, tươi tắn, trẻ trung và dễ sử dụng nha.
Ok, vậy là Trang vừa hoàn thành phần swatch và review 5 màu son BR Glow Lip Tint mới nhất rồi. Giá của dòng son này á, là 150.000 một thỏi, rất là phải chăng luôn á mọi người. Và link mua hàng chính hãng á, thì Trang sẽ để ở phần mô tả video nha. Nếu mọi người thích video này thì đừng quên like và subscribe channel của Peach & Coffee và follow Instagram của Trang nha. Tạm biệt.